Hello, chào tất cả các bạn đến với Văn Hóng Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ chơi từ một tựa game mình thấy cũng nó rất là relax để giải trí. Chính là game này. Game khá buồn cười. Game chung các ông là lấy được càng nhiều gạch càng tốt. Mà đừng tham quá, đừng tham quá. Đấy, anh nghe thấy không? Game rất kỳ dị mà nó có hơi nhiều quảng cáo chút anh ạ. Chết mẹ rồi. Nhưng mình vẫn đầu nhá. Continue. Để khỏe bằng hành động. Vào chơi nhá. Đấy, trận nhiều vàng chưa? Để khỏe. Quá đơn giản luôn. Đấy, nếu mà chơi ngu phết đấy các bạn. Và mình đẩy level 2 nhá. Thì có gạch đâu mà về. Cướp luôn được gạch cái thằng kia. Hình như mình một cơ. Rồi, mình sẽ nâng cái mức này lên tí. Đầu gian thương ấy, bắt đầu gian thương ấy. Thua rồi. Chết mẹ. Khó vậy. Mức này mức khó hơn rồi. Cái không có gạch cái gì. Rồi chúng ta chơi tiếp nha.
Trời rất khó ấy. Mình về thứ 3 rồi, khó quá. Rồi, chơi tiếp nha. Đây cái bài khác anh em, bản đồ này khác kìa. Chết mẹ rồi. Tôi chết mẹ rồi, tôi không có gạch. Phải có gạch thì mới đi được cơ. Rồi, đừng top 1 rồi. Đây là top 1 rồi. Top 1 bị ăn gian thời gian thôi. Bây giờ mình sẽ đi kiểu đường chính. Mình sẽ đi đường chính nha. Đi cái đường chính cái ông này. Đi đường chính không thắng được đâu. Rồi, mình sẽ chơi tiếp nha. Đầu chơi nhá, mình sẽ đẩy lên level 3 này. Này khó hơn nhiều. Winter gốc ạ. Ui giời, đúng rồi, thứ 9 rồi.